Mở đầu buổi sáng bằng quán thịt nướng lấy thùng phi làm bàn và không có bàn ghế cho khách ngồi lại ăn. Một nhà hàng được giới chuyên gia ẩm thực đánh giá là tinh tế, lại bán một món đơn giản đến khó tin. Hay là xếp hàng 30 phút chỉ vì tò mò người ta xếp hàng ăn cái gì mà đông vậy. Sau đó chúng ta sẽ cùng nhau lên núi và đưa ra những lời khuyên hữu ích. Nếu mà yêu nhau đừng có lên đây móc chìa khóa mọi người. Bây giờ là sắp rớt rồi nè. Và buổi tối sẽ là món lòng nướng Hàn Quốc, cực ngon, cực đẹp, cực thơm. Mời mọi người đón xem clip ngày hôm nay nha. Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai Lang Thang. Thì hôm nay Khoai vẫn đang ở Hàn Quốc mọi người, đang ở thủ đô của Hàn Quốc. Và Khoai đang ở ngay chỗ cái ngã tư để chờ đi qua phía bên kia, bắt một chiếc xe buýt. Bắt một chiếc xe buýt để đi tới một cái tiệm ăn sáng là một cái món thịt nướng rất là thơm và ngon. Giờ Khoai sẽ bắt đầu lên xe buýt phía trước mặt Khoai. Khoai chọn đi xe buýt ngày hôm nay đơn giản vì đi xe buýt thì nó tiện tới cái địa điểm đó hơn là đi tàu điện ngầm. Tàu điện ngầm còn phải đi bộ một đoạn nữa. Với lại đi xe buýt có một cái điều mà Khoai thấy hay là mình có thể nhìn ngắm được cái khung cảnh xung quanh đường phố. Còn tàu điện ngầm thì thường mình chui vô trong đó rồi mình tới thui thùi lùi, mình đâu có thấy được xung quanh. Đây là chiếc thẻ vô cùng quyền lực. Cái thẻ này mình có thể dùng để đi các phương tiện công cộng, tàu điện hoặc là xe buýt. Mình chỉ cần lên, quẹt một cái và khi xuống quẹt một cái. 안녕하세요. Mình là một trong những vị khách đầu tiên. 감사합니다. Mình sẽ phải cởi bớt áo khoác, bỏ vô trong túi để hồi nó đừng bị ám mùi mọi người. Thấy mấy cô chú ở đây cũng dễ thương lắm, mọi người rất là tạo điều kiện cho Khoai quay phim á. Đi Hàn Quốc á thì có một cái điều hơi ngại là mọi người không thích quay phim tiệm đâu, cho nên thường vào trong đây thì mình phải xin phép trước. Samida. Yes, people. Ở đây chỉ có một món duy nhất thôi mọi người. Và mình đến mình chỉ cần nói là mình kêu mấy phần thì bên tiệm người ta sẽ đem ra cho mình. Và đây là món ăn của mình. Món ăn duy nhất trong tiệm này chính là món sườn bò đã được tẩm ướp gia vị theo cái cách riêng của chủ quán và nướng đơn giản mọi người. Thậm chí quán này còn không có ghế ngồi. Đây, mấy anh em sẽ phải đứng. Nhìn kỹ thì mọi người sẽ thấy á, thịt ở đây được ướp rất nhiều tỏi, mè, hành baro và có một xíu mùi nước tương của Hàn Quốc. Cô giúp mình cắt thịt ra mọi người. Và dù là một cái miếng sườn lớn nhưng mà Khoai vẫn cảm giác được miếng sườn này mềm lắm nha. Cái vị nướng ở đây cũng khác biệt với những cái tiệm khác nữa. Cái vị nướng giống như được làm riêng cho tiệm này vậy, là những cái thanh bằng ghép vô nhau thôi mọi người. Thì cái bàn chỉ là những cái thùng phi, xong rồi có một cục than chính giữa. Đang xích lại gần như mọi người nhìn này, có than chính giữa, có hệ thống này nó không thông không khí lên và người ta sẽ đặt một cái khay nướng lên trên đây. Khoai thấy có một cái hay á là khi mà mình đứng như vậy mình ăn á, thứ nhất là mình đứng như vậy là bụng mình không bị gập lại, mình sẽ ăn được nhiều hơn, chủ quán bán được nhiều đồ ăn hơn. Và mình đứng không thể nào lâu được bằng ngồi á, nên mình ăn xong là mình phải rời đi, chứ không thể nào mà mình ngồi nói chuyện này nọ tâm sự giống như những quán nhậu hay quán ăn mà có ghế ngồi. Giờ thì mình sẽ đợi cái đồ ăn mình chín rồi mình sẽ ăn bên đây. 굿 맛있어요. 맛있어요? 네. Tiệm này là 60 mấy năm truyền thống bán món này rồi và cái cách bán này cũng giữ nguyên như vậy từ xưa tới nay. Wow. Mọi người sẽ nhìn thấy những cái miếng thịt bò ở gần xương sẽ là những miếng ngon nhất. Khoai sẽ xin gấp miếng đó sau khi mà nó chín. Cô nói là kẹp tỏi với ăn cùng. Không sao người ta đó. Cô kẹp cho miếng tỏi. Khoai sẽ ăn thử một miếng thịt mà không chấm sốt, chỉ kẹp miếng tỏi thôi. Vẫn còn bốc khói hôi hổi luôn. Thịt thơm,
mà nó mềm. Những cái thớ thịt nó vẫn còn nhưng mà nó không hề dai. Cái vị ngọt của thịt đó nó không chỉ đến từ cái nước sốt ướp đâu, mà nó còn từ cái xương của cái sườn nó tiết ra nữa. Và cái sườn mọi người, cái phần sườn bò nó có một điều đặc biệt đó là nó sẽ có cái vị béo béo xen lẫn, vì nó không phải là 100% là thịt, nó không có khô như những cái phần khác. Ngon quá. Còn một phần nữa là cái khẩu vị ướp rất là hợp với người miền Nam. Thiệt ra cái nước chấm này cũng gần giống như cái nước ướp á, người sẽ hay có mè, tỏi và hành. Lấy miếng này đi ha. Chấm vô. Mềm. Nhưng khi mọi người không tin Khoa đâu, Khoa sẽ thử lấy một miếng lên, Khoa cắn làm hai và mọi người xem thử cái độ mềm của thịt. Mềm nhưng mà vẫn còn thớ thịt, vẫn còn độ đàn hồi, chứ không phải là mềm nhũn. Khi mình nướng thịt này á, mọi người nướng nó vừa chín thôi, đừng để nó khô quá, vì là thịt bò mà, mình nướng chín khoảng tầm 50 tới 70% ăn là vừa. Em khoai nó men tỏi mọi người. Ngon chứ, nhà sao cái hương vị giống bò lụi Việt Nam vậy? Bò lưỡi Việt Nam. Anh nói nó quen thuộc với người Việt Nam mà. I forgot. Cô kêu là phải ăn với lại ớt nữa. Mình có thể cắn ớt này ăn chung. Ớt này không cay mọi người, có vị hơi ngọt, thơm mùi ớt. Mình quẹt xíu tương đỏ Hàn Quốc, mình ăn cùng. Thực ra ở đây á không có bán kèm rau, rất là khác những cái tiệm thịt nướng khác ở Hàn Quốc. Nhưng mà ở cạnh có mấy tiệm tạp hóa, người ta kêu là nếu mà muốn ăn rau thì qua đó mua, xong mình đem qua đây mình ăn rau chung với món này. Chủ quán cũng không có la gì hết. Hai chị em mang kim chi thôi kìa. Hai kim chi hả? Đó, hai cái vũ chị mang cái này vô. Hai anh sau lưng người ta đem theo hộp kim chi riêng luôn mọi người. Nãy Khoai với mấy đứa nhỏ quên mất, tự nhiên cái vô đây ăn luôn mà không sao, thịt ngon là được. Trời ơi, rớt miếng tỏi xuống mất tiêu rồi. Tội nghiệp miếng tỏi đã hy sinh vô ích. Cái miếng thịt bự quá anh ơi. Rồi, rớt thêm miếng nữa. Phải tức quá mọi người, phải ăn không luôn. Rớt miếng thịt luôn. Phải ăn không luôn. Rớt miếng thịt luôn. Rớt miếng thịt luôn mọi người. Tại miếng này nó bự quá mà nó là hai miếng dính với nhau, phải không để? Không sao. Phải nghĩ là mọi người ăn thịt này á không chấm cũng được luôn, tại vì người ta ướp nó vừa ăn rồi. Bốn phần ăn của mình ngày hôm nay là 18.000 won cộng ít four. Five good. No, like, con four. Yeah. Để cô tính cho bà à. Four. Oh, Four. Four. We eat one more. Cô dễ thương quá. Thank you so much. Ôi cô tặng gì vậy? Tôi tặng cho lon nước ngọt. Okay, bye bye. See you again. Bye bye. See you later. Nước được cô chủ quán tặng vì đã nhắc cô khi cô tính tiền lộn 3 phần thành 4 phần thành 3 phần. Giờ mình sẽ cùng nhau đi lên tàu điện ngầm để mà đi tới quán ăn tiếp theo. Ở trong tàu điện thì mọi người sẽ thấy có những cái cây nạp tiền như vậy. Mình dùng cái thẻ đi tàu này mình để vào trong đây và mình có thể nạp tiền vào để mà mình đi. Sư bấm đi. Rồi, nhét tiền vô. Thẻ đang có 3.700 won, nạp 6.000 và tiền đang nhận là mình giá 1.000 won. Xong, mình phải chờ khi mà nó hoàn thành mình mới lấy thẻ ra nha mọi người, không nó lỗi là mất công đó. Giờ Khoa sẽ đi qua bên kia để vô trong tàu.
Tiệm tiếp theo mà Khoa giới thiệu với mọi người là một món ăn rất quen thuộc với người miền Tây quê Khoa. Đó là món đường ngọt tái ươn nhung gần nghe mưa. Thì cái tiệm này đặc biệt ở một chỗ là một ngày người ta bán có 100 cái tô đó thôi. Mở từ buổi trưa cho tới khi nào bán hết thì nghỉ bán. Chỗ này dây điện lộn xộn vậy. Chỗ này nhìn nó cũ kỹ hơn lúc nãy. Tiệm này có một điều đặc biệt là mình sẽ phải nhập số điện thoại ở trong đây để mà đặt chỗ. Thì Khoa có số điện thoại của Hàn Quốc thì Khoa sẽ nhập vô. Một hay ba người. Rồi đặt chỗ. Số của mình là số 30. Và người ta sẽ gửi cái thông tin đặt bàn của mình qua KakaoTalk, là một cái ứng dụng chat của người Hàn. Đây, mọi người thấy toàn tiếng Hàn. Nam dịch cho anh thử. Mình sẽ dùng Google dịch để mà dịch cái chữ này ra. Trong đây đang ghi là mình là số 30, trước mặt mình còn có 2 số nữa đang chờ. Thì mình sẽ đợi. Khi nào mà tới lượt thì mình sẽ đi vô nhà hàng. Ở đây có một con mèo. Mấy đứa đang chơi với con mèo này. Mà nó bự lắm, bự gấp đôi, gấp 3 lần mấy con mèo ở Việt Nam luôn á. Nam buông ra thử nè, thử coi nó có ghiền hơi không. Meow. Nó thở thấy mệt đó ha. Ở đi. Trước khi vô ăn mình nên rửa tay, xịt cồn đầy đủ nha mọi người. Nãy mới bóc mèo xong. 안녕하세요. Khoa sẽ ngồi trong này để đỡ phiền mọi người, tại vì Khoa quay phim. Ở trong đây mọi người sẽ thấy nó chỉ có khoảng một cái bàn tròn xung quanh khu bếp. Và có khoảng tầm 10 vị khách, 12 vị khách thôi. Khi vô người ta sẽ cho mình một cái chén nhỏ ở đây, một cái muỗng và một cái nĩa. Ở bên kia, đầu bếp đang bắt đầu làm món ăn của mình ngày hôm nay. Món ăn cũng đơn giản lắm mọi người, sẽ có cơm, bạn đang múc cơm ra, và có một cái nồi súp bên cạnh. Tao gắp thịt vô. Phía trên cơm sẽ là một miếng thịt heo đen. Và anh sẽ bắt đầu trụng cơm và thịt heo đen trong một cái loại nước nóng, chứ chưa có chan canh vào mọi người. Wow. Và canh, cái phần súp được hầm từ thịt heo sẽ bắt đầu được chan vào trong cái tô cơm của mình. Sau đó anh sẽ bỏ một xíu hành lên trên và một chút tiêu. Mọi thứ đều diễn ra trước mặt mình, và mọi người sẽ cảm giác cái không gian cái tiệm rất là yên tĩnh. 안녕하세요. Yeah, thank you. Wow. Kim chi sẽ được để ở trong đây. Nếu mình ăn thì mình có thể tự gấp ra. Đây là kim chi củ cải. Gấp đây nè. Gấp cho anh một ít nha. Cho anh 6 cục đi. Cái tô canh của mình rất đơn giản luôn mọi người. Cảm giác rất là quen thuộc với người miền Tây. Rất là nóng. Cái tô cũng bằng đồng nên mình rời vô mình cảm thấy nhiệt độ nó chuyển qua rất là nóng. Ở trong kia hơi ồn, mọi người thông cảm nha. Bây giờ Khoa sẽ nếm thử cái nước lèo ở đây, nước canh ở đây xem ra sao. Cái nước hầm thịt heo rất là thơm mọi người. Nó hơi có nghiêng về vị mặn một xíu. Thơm mùi hành ở phía trên. Khoa thấy cái nước này nó thanh đạm sao á. Cảm giác giống như mọi người hầm thịt, hầm xương. Sau đó mọi người bỏ một xíu muối và mình rắc xíu hành và tiêu lên mình hấp thôi. Nó làm tôn lên cái vị thịt heo rất là nổi bật. Và Khoa không có cảm thấy bị lấn át bởi những cái vị từ rau củ hoặc là những cái vị từ những cái loại rau mùi. Cái hột gạo á, nó không quá dẻo. Nó sẽ nó vẫn còn cái độ chắc mà nó cũng không bị quá nở. Và đặc biệt là mọi người sẽ thấy khi mà Khoa trộn lên như vậy thì canh của Khoa bị đục mất rồi. Anh trộn cơm lên nó phải đục thôi. Phức tạp.
Thịt lợn đen người ta cắt rất là mỏng. Phần thịt này là phần thịt giống như thịt đùi á mọi người. Thịt đùi thì nó bị một cái nhược điểm là nó quá nhiều thịt á, nên nếu mà mình sắc dày nó sẽ khô và hơi cứng. Nhưng đây người ta sắc mỏng lắm, kết hợp với một xíu lớp mỡ và da béo béo, ăn với cái phần tương đậu Hàn Quốc này, cảm giác cũng bắt cơm á mọi người. Mình có thể ăn thêm kim chi. Kim chi ở đây hơi thiếu độ giòn, nó hơi mềm một xíu và hơi chua mọi người. Có thể là do nó bị quá ngày một chút. 제가 여기 나온 요번에 팬들이 같이 운동하고 운동하고요. 멤버를 식구가 MMA 잘 친구가 됩니다. Quán hơi ồn mọi người. Mặc dù ở trong đây mình nói chuyện rất là nhỏ nhẹ, nhưng mà mấy anh rửa chén hơi ồn. Mà kim chi vẫn chua quá. Kim chi củ cải này nếu mà giòn hơn, đỡ chua hơn, Khoa nghĩ sẽ hợp hơn. Cái vị chua của nó làm Khoa phải nhăn mặt luôn á. Có thể là nó tùy theo ngày. Tại vì kim chi mình mà càng để thì nó sẽ càng chua. 이게 말이 안 되잖아. 이게 약간 그냥 상식적으로도 말이 안 되잖아. Món này làm Khoai nhớ quê quá mà. Mỗi lần về nhà ăn cơm á, mẹ Khoai hay nấu cơm cho Khoai và Khoai hay chan canh vô ăn y chang như vậy luôn. Thịt ở đây cắt rất là mỏng, nhưng mà người ta cho tới khoảng 10 miếng thịt. Mình lấy đũa mình gắp một lúc lên, nó rất là nhiều. Cái độ béo của thịt nó tương phản với lại cái nước súp trong và thanh thanh. Nhà hàng này là một minh chứng cho cái việc bạn có thể đem một cái món rất bình dân, rất đơn giản, nhưng mà bày trí nó và bán nó bằng một cái cách tinh tế, cầu kỳ và có cá tính thì bạn cũng có thể thành công. Khoai nghĩ là mấy cái chuyến đi này giúp cho Khoai có rất nhiều kinh nghiệm á, để nếu mà lỡ sau này biết đâu được mình muốn mở một cái tiệm ăn nho nhỏ thì mình cũng sẽ học được nhiều thứ để mình làm cho cái tiệm của mình. Khoai đang đi qua một cái khu chợ gọi là Nam Daemun và phía trước mặt Khoai là một cái tiệm bán món hot dog. Món này rất là nổi tiếng ở cái khu vực này, và cái tiệm này lúc nào cũng sẽ đông người xếp hàng. Mọi người có thể nhìn thấy một cái hàng dài người ta đang đứng xếp để mà chờ tới lượt mình mua cái bánh của cái cô trong đây. Cô đang bán chậm chậm từ tốn bên đó. Và Khoai nghĩ là sẽ phải xếp theo dòng như vậy nè mọi người. Bên đây là tiệm của cô. Và mọi người sẽ xếp qua đây và mình sẽ đâu đít vô đây. Xong mình sẽ xếp một cái vòng quay trở lại. Wow, dài quá vậy. Ngày mai. Không, anh nghĩ là nhanh á. Thơm quá à. Khoai nhìn thấy có khoảng 4 người ở trong cái quầy bánh này. Và có 2 cô vừa bán vừa chở bánh, còn 2 anh ở trong thì đang nắng bánh. Rồi có một cái cô đi ngang qua che hết camera rồi. Với 4 người cùng phục vụ như vậy, Khoai nghĩ là cái hàng này cũng sẽ nhanh chóng ngắn lại thôi. Mọi người sẽ đếm ngược với Khoai xem cô này sẽ mất bao nhiêu phút, bao nhiêu giây để bán cho anh này nha. 5 giây, 10 giây, 15 giây, 20 giây, 25 giây và cô đã hối được tiền. Bây giờ cô bắt đầu làm bánh cho anh này. Nửa phút trôi qua và cô bắt đầu lấy được cái túi ra. Sau đó cô sẽ từ từ chậm rãi lấy cái bánh đúng cái loại nhân mà anh đó chọn đã chín và để vô trong túi. Vẫn chưa để vô túi luôn mọi người. Mọi người biết lý do vì sao mà cái hàng của chúng ta phải dài như vậy không? Đó là vì để mà mua được một cái bánh của cô này thì cô sẽ bán rất chậm. Khoai thấy ở Hàn Quốc, ở Đài Loan, ở Trung Quốc, người ta hay có một cái phương pháp bán như vậy là công suất người ta có thể bán được 10 cái bánh trên 1 phút đi, nhưng mà người ta sẽ giảm xuống còn 2-3 cái 1 phút thôi, để cho cái khách hàng đến mua người ta phải xếp hàng và chờ đợi.
khi mà người ta xếp hàng chờ đợi ta thành một cái hàng dài như vậy thì những cái vị khách tới sau hoặc là những cái người đi qua đường người ta thấy như vậy người ta tò mò, người ta sẽ ghé vô người ta hỏi ủa cái gì mà xếp hàng dài, người ta vô ăn thử. Nên càng ngày cái tiệm nó sẽ bán được càng nhiều món hơn và gây được nhiều sự chú ý hơn. Khoai thấy một cái phương pháp bán hàng hay ha mọi người, có từ lâu rồi nhưng bây giờ hiện đại vẫn còn hiệu quả. Cứ nhích từng chút một. Và cái mùi thơm bánh tốt ở trong kia, ôi đói bụng rồi. 안녕하세요. One this, two this, and two this. One, two, and two. 1, 2, 2. Yeah. 1, 2, 2. Yes. Okay. 6,000 right? Yeah. 6.000 won cho 5 cái bánh, 1.200 một cái mọi người. Đây là nhân rau củ, đây là nhân mật ong, còn đây là nhân đậu đỏ. Take away in. Take out. Yeah. Take away. Ở đây mọi người có thể nhìn thấy được cái quầy cô đang làm bánh ở đây. Wow, cái mùi bột mì chiên lên thơm đó mọi người. Và cô đang lấy bánh của Khoai bỏ vào túi. Ở trong kia thì anh kia anh đang trộn phần nhân. Nhân đó là nhân bánh rau củ. Yeah. I'm from Vietnam. Yeah, Vietnam. Vegetable. Little bit honey. 감사합니다. Thank you. 감사합니다. 베트남. Khoai xin đứng vào đây thấy để quay cảnh anh đó nhồi bột. Bột mì rất là mềm và được nhồi phần nhân phía trong, sau đó anh sẽ bỏ vào trong cái chảo này và anh sẽ có cái đồ anh ép dẹp ra. Yeah. Trời ơi, dầu nó thấm ra ngoài cái bột nè, xỉu luôn á. Thơm nhỉ? Thơm á. Cái bánh nó sẽ hơi giòn, hơi xốp và mình sẽ xé thử cho mọi người xem cái lớp bột nó ra sao nha. Ui, bánh thơm á mọi người, nóng hổi ở trong. Giòn, rộp luôn. Ăn bánh này làm cho Khoai nhớ tới bánh tiêu của Việt Nam mình. Nhưng bánh tiêu thì nó sẽ dai hơn, cái vỏ nó ít giòn hơn. Còn bánh này vì cái chất bột nó nhão hơn á, cho nên khi chiên lên thì cái lớp vỏ bên ngoài nó giòn hơn nhiều. Nóng quá. Còn đây là cái bánh rau củ mọi người, nhìn nó mập hơn vì phần nhân nó nhiều hơn. Kết cấu bánh cũng vậy, bên vỏ bên ngoài thì xốp, ở trong thì dẻo. Có nhiều miếng. Bánh này là chay 100% rồi. Nhân thơm mùi nước tương. Khoai nhớ rồi, cái này á, giống bánh tiêu là cũng chưa đúng lắm. Cái này giống bánh bao chiên của Việt Nam mình đó mọi người. Bánh bao chiên mà mấy chú bán bánh tiêu hay làm á. Nước tương thơm. Dù trong đây chỉ có rau củ và bún miếng thôi. Nhưng cái hương vị, cái gia vị của nêm nếm nó vừa ăn. Chỉ có điều là Khoai cảm giác cái nhân nó phải có thêm xíu thịt hay là nấm gì đó, cảm giác nó có giá trị hơn. Còn ở đây chỉ có miếng với một miếng cà rốt, một miếng hẹ là hết rồi mọi người, với lại hành tây. Cái vỏ bánh thì rất là ngon, Khoai công nhận là vỏ bánh của cô làm ngon, nhưng mà như vậy thì tự nhiên mình xếp hàng nửa tiếng đồng hồ mình ăn á thì nó cũng hơi tiếc thiệt. Giờ thì Khoai sẽ tranh thủ đi qua cái ngọn mà núi có cái tháp quan sát, đi nãy giờ chưa tới luôn. Phía xa xa mọi người có nhìn thấy không? Đó chính là ngọn núi cùng với ngọn tháp mà Khoai sẽ đi lên đó để ngắm toàn cảnh thành phố. Ở đó có một cái cáp treo mọi người, và hên xui không biết mình có đi cáp treo không, nhưng mà đèn đỏ hết trơn, đèn xanh hết trơn rồi. Nãy giờ không mình đi. qua là kịp rồi. Mình bị khùng. Có một cái thang máy nhỏ đưa mình lên trên đó. Cái thang máy đó là cái thang máy theo kiểu giống như là một cái rây trượt đó mọi người. Và nó sẽ trượt xuống. Thang máy này đi chậm ghê luôn á. Đi từ chậm rãi. Chậm rãi. Ta, và cuối cùng cũng đã đến nơi. Hồ, biến mở cửa nè, để khoan kéo ra. 2
Này bà. Nó vẫn còn chậm quá hả? Không biết nữa. Sao mấy bạn này đến sau mà đi vô trước ta? Mấy bạn Tây này trước này đúng không? Sao mấy bạn Tây đi trước đi Xuân? Okay. Cái kiến này nó mờ lắm, mọi người không nhìn thấy được cái gì ở ngoài hết á. Siêu mờ luôn. Ở bên đây có cái cầu thang bên cạnh mọi người, có cầu thang bên cạnh, nếu mà có thể đi bộ được thì cũng có thể đi bên đó cho nhanh hơn, chứ đi thang này thì phải đợi một chút. Cố lên, còn chút nữa thôi. Rồi. Yeah. Đi xe hơi là đậu được ở đây luôn. Giờ Khoa sẽ đi vô trong đó mua vé. Và nó có một cái đoạn cáp treo ngắn thôi. Từ đây lên tới đó là tới được cái đỉnh ở trên kia. Một chiều là 11.000. Lên xuống luôn là 14.000. 14.000 là khoảng tầm 250.000 tiền Việt Nam một vé. One ticket for 3 people, change 8,000. Thank you, 감사합니다. $250.000, 260.000 tiền Việt của mình một vé. Và cái hàng đợi để được đi cũng hơi dài mọi người. Hôm nay là cái ngày của sự chờ đợi và xếp hàng mọi người. Sáng giờ tổng thời gian xếp hàng chắc nó mất mấy tiếng đồng hồ luôn á. Cái thang máy này á mọi người chật lắm. Mọi người có thể nhìn Khoai liêu một góc này. Ai mà xui đứng chính giữa là khỏi thấy luôn. Tại hơn là nãy Khoai vô trước á, cho nên Khoai được đứng sát cái vách kiến, cho nên có thể nhìn thấy được ra xa. Phía bên kia chính là thành phố Seoul, và mấy cái cây lá ở phía dưới này nó vẫn chưa có đổi màu, nó vẫn còn cái màu xanh xanh. Khoai đi Hàn Quốc năm nay hơi xui đó, tại vì Khoai đi đợt này là giữa tháng 10 rồi nhưng mà lá nó vẫn chưa chuyển sang màu vàng luôn, chứ đừng nói tới màu đỏ. Cây cối nó cũng hường. Ủa? Mọi người đã nhìn thấy nó vàng rồi. Ôi xin lỗi với cái cây. Ui, xin lỗi với cái cây nhiều. Anh xin lỗi tụi em. Mọi người có thể thấy chắc là khoảng tầm cây này nó hơi đỏ luôn nè, nó thành màu cam cam luôn. Ồ, Trong mấy cây này bị vàng lá chín sớm. nhưng mà anh nghĩ chắc là tầm khoảng 1-2 tuần nữa nó đỏ đẹp hơn ha. Ở trên đây còn được mệnh danh là một cái nơi mà các cặp tình nhân yêu đương nhau á, người ta sẽ lên trên đây người ta chơi, và người ta sẽ mua thêm một cái ổ khóa, đó là ổ khóa tình yêu. Người ta sẽ thắt vô trong mấy cây cầu ở trên này. Đâu em? Gắn trên camera luôn kìa. Đây, một chùm ổ khóa. Toàn là chìa khóa đủ loại màu sắc, nhưng mà màu đỏ là chủ đạo, và mấy cái hình trái tim các kiểu. Wow. Ôi là trời, không thể tin được. Không thể tin được người ta gắn vô mấy con vịt. Trời ơi, tội nghiệp mấy em quá. Ôi là trời, tàn nhẫn quá mọi người. Người ta gắn vô con vịt nè, xong rồi gắn qua mấy con gấu rồi nữa. Cái chỗ nào mà nó có thể móc được cái ổ khóa vô là người ta gắn vô hết trơn luôn á. Ui là trời luôn, con thỏ này nữa. Trời ơi, hành hạ động vật mọi người ơi. Có ai có số điện thoại của mấy bên rồi? Đâu mấy gọi nó số. Có ai có số điện thoại của mấy bên rồi? Rồi cặp này chia tay chắc luôn rồi. Rồi ai là chủ nhân của cái chìa này lên đây gắn lại nha, chứ không là xui lắm á. Sao người ta móc lên nó được vậy? Wow. Ui là trời. Mấy cái chỗ này nên mở thêm một cái dịch vụ là bán kìm cắt khóa, bán mắc một xíu,
Những người mà kiểu ế như Khoa ấy chắc chắn sẽ mua lên đây để cắt mấy ổ khóa ra mọi người. Nếu mà yêu nhau đừng có lên đây móc chìa khóa mọi người. Thứ nhất là mình tốn tiền nè, thứ hai nữa là tình yêu của mình lại bị phụ thuộc vào một cái thời gian và phụ thuộc vào những cái ổ khóa khác. Giống như nãy Khoa nói là người ta hay móc vô chung một chùm với nhau á, lỡ một cái ổ mà bị hư là mấy kia ổ kia cũng phải rụng ra luôn. Người ta kêu truyền thuyết là gì? Khi mà ổ khóa trên đây chưa bị rớt xuống thì người ta sẽ không chia tay nhau. Bây giờ là sắp rớt rồi nè. Không rớt rồi nè. Ổ này là vĩnh cửu nè. Đó, mai mốt Khoa góp ý là mấy bạn mà có mua ổ khóa là mua ổ bự như bạn này nè, đừng mua mấy ổ nhỏ này. Mình là đã tin dị đoan thì mình phải tin cho tới, mình không có thể nào tin nửa vời được. Suy nghĩ tích cực thì các bạn đang giúp ích cho ngành du lịch, tạo ra một điểm tham quan thú vị dành cho mấy đứa FA giống như tụi mình. Mình lên đây mình có thể nhìn ngắm tình yêu của các bạn bị reset theo thời gian. Ta-da! Và mình đã đến được tháp N Tower. Để mà đi lên trên cái tháp tuốt trên trời này mọi người là mình phải mua thêm một cái vé 16.000 won một người, là khoảng 300.000 tiền Việt Nam một người á. Ở đây người ta ghi là mình sẽ dùng điện thoại để quét cái mã QR này và mình trả tiền online là mình được giảm 25%. Rồi luôn, chơi luôn mấy đứa lên không? Rồi quất luôn. Yeah, you can help me check it. 감사합니다. Please go downstairs for the elevator. Yeah, okay, thank you. 엘리베이터 올라갈 때 천장에 영상 나옵니다. Please look at the screen. Ghê quá vậy. Ra ngoài vũ trụ luôn. 전망대까지 30초 소요되었습니다. 이 지금 바로 서리스가 탑 감사합니다. Yeah, mình đã bay ra tới ngoài vũ trụ và mình rớt trở lại mọi người. Giờ bây giờ là đỉnh của tòa tháp. Ôi hoàng hôn, nắng đẹp quá. Ui. Nắng xỉu luôn. Wow. Hôm nay trời hơi mù cho nên là mình không có nhìn thấy rõ. Ở trong đây thì có những cái ghế và mọi người có thể ngồi uống cà phê, uống nước. Và cái diện tích trên đây cũng nhỏ à, đi một vòng khoảng tầm 2 phút là hết. Kia chính là cái chỗ cáp treo hồi nãy mình lên. Và phía bên đó là cái chỗ lúc sáng mình ăn sáng bằng cái món thịt sườn nướng của cái cô dễ thương á. Là cái chỗ tiệm của cô là nằm giữa lọt thởm trong cái mớ tòa cao ốc văn phòng bên này. Chỗ này cũng được coi như là trung tâm tài chính của thành phố Seoul. Và mọi người nhìn xa xa ra sẽ thấy có những cái cung. Đó, cái hoàng cung nho nhỏ xa xa đó, tựa vào vách núi. Hơi mờ nên là chắc là khoai zoom lên một tí thì mọi người cũng có thể nhìn thấy được. 500V thì mình sẽ có thể nhìn được cái ống nhòm để nhìn xa xa ra đây. Có không? Nhìn được không? Anh bỏ cái này vô thử. Không được. thấy à. Được á. Em zoom ra. Rồi nó hết tiền rồi hả? Hết tiền rồi. Thôi tụi luôn. Ở đây mọi người sẽ nhìn thấy có một cái trạm xe buýt. Cáp treo thì hơi mắc nè, nhưng mà đi xe buýt thì nó sẽ tiết kiệm hơn nhiều. Nãy Khoai lỡ mua vé khứ hồi cáp treo rồi nên chắc lúc về Khoai cũng sẽ phải đi cáp treo. Phía xa xa trên kia mọi người sẽ nhìn thấy sông Hàn. Hai bên bờ sông Hàn. Thành phố Seoul rất là rộng lớn mọi người. Cho phép Khoa gọi là Seoul nha, tại vì ở tiếng Việt mình gọi là Seoul quen rồi, chứ thật ra chính xác phải đọc là Seoul. Thì hai bên bờ sông Hàn mọi người sẽ thấy là các cái tòa cao ốc chung cư mọc lên hầu như kín bưng hết rồi. Và thành phố trải dài trải rộng ra rất là xa. 25 triệu người sinh sống ở đây. Cả một vùng đô thị rộng lớn, rất là rộng dọc hai bên bờ sông Hàn. Và cái tòa tháp này giống như đứng ở gần như là trung tâm. Và mình có thể đi xung quanh tòa tháp và nhìn toàn cảnh được thành phố bên dưới. Khoai đang đợi ban đêm
Khi mặt trời lặn và đèn lên, thành phố về đêm Khoa nghĩ sẽ rất là đẹp. We've been talking over something casual, and you got that wonder, supernatural. Breathe you in, hold it out, come around, and I know I'ma keep you in view. I've been waiting forever for somebody like you. I'm falling underwater, no more like Bên Hàn Quốc mọi người có thể thấy là cũng có những cái tiệm mà người ta nhậu ngoài vỉa hè như vậy nè mọi người. Sau một hồi đắn đo quyết định thì Khoai nghĩ là mình sẽ nên đi ăn lòng. Không biết nữa, tự nhiên tối tối như vậy cảm giác ngồi ăn cái miếng lòng béo béo nóng nóng ở nướng ở trên than cảm thấy thích. Tiệm mà Khoai tới ăn ngày hôm nay đông người đứng phía trước quá mọi người. Chắc là người ta đợi bàn rồi xong phim luôn, đang đói bụng nữa, đông quá. Rồi Cho tất cả. lấy số 27 người, 27 nhóm đang đợi luôn. Bây giờ còn có tới 27 số phía trước Khoai nữa mọi người. Cho nên là nếu mà mình tính trung bình là 2 phút một nhóm đi thì mình phải 1 tiếng nữa mình mới được vô trong ngồi ăn. Ôi ngày hôm nay đúng nghĩa là cái ngày của sự chờ đợi và xếp hàng luôn á. Tại vì đi đâu cũng phải đợi. Và tới tối sắp hết ngày rồi vẫn còn đợi. Hai đứa đó ngồi đợi từ khi đông người cho tới khi không còn một ai. Và cuối cùng thì chỉ còn một khách nữa là tới Khoai. Khoai là 138. Đã đến thời điểm. Khách có sốt? Dạ. 여기 별관으로 가시면 될까요? Yeah. Sorry, we have a... Yeah. Anh định kêu là đóng cửa à? Thôi là mình đã đặt trước qua Cacon Top. Follow me. Follow you? À. Ủa rồi đi đâu? Anh chủ quán đang dẫn nguyên nhóm đi ra phía sau mọi người. Không biết nữa. Thôi không, mọi người không biết tiếng Hàn. Dạ. À, hình như là tiệm của ảnh luôn á. Dạ. Đúng rồi. Làm sao người ta? Là ý là vừa mới vô Khoai thấy có một cái phần mà canh bạch tuộc mọi người. Thì anh chủ quán này anh kêu là miễn phí. Ủa sao anh bưng vô trong mà mọi người? Không biết nữa. Không biết gì anh? Không biết gì hết. Hồi nãy mà anh nói là cái nồi đó là miễn phí mọi người. Đang có khuyến mãi hay sao á, mà tự nhiên cái nấu chín xong cắt xong mà anh bưng vô trong lại mà anh không nói lời nào luôn. Và đây là cái phần lòng mà Khoai vừa mới kêu 58.000 won. Ủa rồi cái em bạch tuộc của mình sao? Có lòng già, lòng non, có nấm. Tính ra 58.000 nửa ký mà thấy cũng ít quá ha. 58 hay 63? 63.000 hả? Ít thì kêu thêm một phần nữa nha. Ở đây có mấy anh này ảnh giúp mình làm cho nên là cũng khỏe mọi người. Ảnh giúp mình chiên, chở lòng, cắt lòng. Chắc là Khoa sẽ phải kêu thêm một phần nữa. Ý là ăn này. Ôi cái canh của mình đã được đem ra lại rồi. Là mấy anh. Ồ, 감사합니다.
Chắc tại thấy gần tới giờ đóng cửa Yeah. không có hai cái bếp nên là Chắc là anh nghĩ là mình nấu lâu quá, đem ra nướng chiên cho nhanh để anh đem vô trong anh làm cho mình. cái đó con mực ha. Cái đó là ruột già đó ông nội ơi, mực đâu. Tưởng mực dùng thịt. Thịt cá. Mực dùng thịt cá. Cũng nhiều mà, thấy cắt ra nhiều ha. Cái miếng đen đen là tim mọi người. Tim bò. Nó rất là săn, cái mùi tim rất là đặc trưng. Dai dai. Wow. Anh sẽ cắt cái lòng ra và anh cắt rất là cẩn thận mọi người. Anh sẽ xếp thành một cái vòng tròn quanh cái dĩa này. Và mọi người có thể nhìn thấy cái phần cơm của phèo nó trào ra. Khoai hay kêu là lòng hoặc là phèo theo tiếng miền Nam á. Wow. Cái dĩa của mình gồm có bao tử nè, phèo già và phèo non. Cái phần phèo già là cái phần mà có nhiều mỡ, mọi người có thể nhìn thấy chiên nó ra mỡ và nó lòi mỡ trong ra đó. Còn phèo non thì nó sẽ lòi cái cơm phèo ra. Khi mà chiên thì nó sẽ ra bớt mỡ như vậy. Và điều rất là hay ở đây là có một cái anh nhân viên trong quán, ảnh hỗ trợ cho mình chiên. Có thể là do ảnh nhìn thấy tụi khoai ngu ngơ quá cho nên ảnh làm giùm luôn. Cái này là ăn sống á mọi người. Âm thanh ở trong đây hơi ồn, mọi người thông cảm nha. Không, khoai thì khoai quyết định là khoai sẽ đảo đảo cho nó chín. Còn ở đây mọi người hay ăn sống. Nhưng mà khoai không có đủ cái gan đó mọi người. Khoai hơi ngại nên khoai để ở đây. Được. Mấy đứa có ăn sống không? Chắc không ăn sống đâu anh. Không ăn sống bỏ vô luôn nha. Bỏ cái kia chín rồi đúng không? Cái này cũng ăn sống luôn nè, cái này cũng ăn sống luôn nè. Thôi, sống đâu. Vậy bỏ vô hết nha. Người ta nói không? Không sao đâu, mình không ăn được thì bỏ vô thôi. Hy vọng là mọi người trong quán sẽ không cười chê mình khi mà cái phần ăn sống mà mình lại đem đi nấu chín. Gan. Chờ cái gan chín thì mình sẽ ăn trước cái phần phèo non. Người ta xếp một cái vòng rất là đẹp và mình sẽ lấy một miếng đẹp nhất. Chấm vô cái loại nước sốt này, nước sốt tỏi ớt. Cái nước chấm chua chua ngọt ngọt cay cay giống như Trang Việt Nam mình hay làm nước mắm tỏi ớt á. Phèo á thì mềm, béo, sực sực. Khoai thấy cái phèo mà chấm nước mắm tỏi ớt đây này ngon nha mọi người. Không phải nước mắm, thật ra Khoai nghĩ là cái kiểu chua ngọt tỏi ớt mà người ta pha thêm xíu nước tương á, mà nước tương của Hàn Quốc. Phèo già, trời ơi nó lòi cục mỡ đây nè mọi người. Thôi mình để nó ăn cuối cùng đi, mình ăn miếng này đi. Ăn miếng bao tử. Bao tử giòn sật sật luôn. Khoai thấy là lòng ở đây người ta làm sạch, không hề hôi. Và mình sẽ xử tiếp cái miếng gan mà mình bỏ vào lúc nãy. Chín rồi. Không có ai nhân viên nhóm này hết á. Hay là mình kêu thêm lòng ta? Cái gan rất là mềm, như là tan trong miệng. Khoai không dám ăn sống gan cho nên là Khoai bỏ đến đây nấu chín lên. Nhưng mà gan rất là mềm béo. Nếu mà bạn nào đã từng qua Hàn Quốc và ăn cái gan sống á thì nhớ nói cho Khoai nha. Một trong những cái món đặc sản ở trong mấy quán nhậu mà Khoai vẫn chưa có gan để thử. Khoai sẽ bỏ cái bánh mì này ra nha. Trời là trời, nó đậm, nó thấm hết dầu vô rồi. Đây mọi người nhìn thấy nè, cái lòng này lộn nó lòi mỡ luôn nè. Nhưng mà cái này đặc sản nha mọi người. Khi ăn á, mình bỏ cái lòng vô đây, mình kẹp miếng hành tây,
với hẹ giá. Béo mọi người ơi, béo nghẹ luôn. Hành tây thì ngọt, không cái hẹ nó chín răng khoai nè, hẹ chín răng rồi thôi giờ. Mình ăn chung với mấy cái loại rau như hành tây như vậy làm cho mình đỡ ngán hơn. Nhưng mà nhìn chung là Khoai nghĩ là món này là mà ai mà thích ăn dầu mỡ thì sẽ không thích đâu, tại vì bản chất nội tạng nó đã béo rồi. Ớt ở Hàn Quốc có hai loại mọi người, một loại sẽ cay, còn một loại là ít cay hoặc là không cay, nó chỉ có mùi thơm thôi. Cho nên trước khi mình cắn một miếng lớn như vậy, wow, cơm chiên. Có một cái dĩa cơm chiên ra và cô này sẽ giúp mình chiên cái cơm. Khoai vừa mới cắn trái ớt luôn. Hồi nãy Khoai nói không biết mọi người có nhớ không? Mình phải cắn nhỏ trái ớt ra để xem nó có cay hay không hay ăn nha. Tại vì lỡ mà cái loại ớt cay á, là cắn vô là xé lưỡi luôn. Bạch tuộc. Có ai chan chơi gì ăn không? Sao anh chan vô vậy? Anh cũng biết nữa. Tại người ta ăn hoài cái gì? Cái canh này thì giống như canh kim chi mà mọi người hay nấu thôi. Bạch tuộc mình nấu lâu quá thì nó dai mất tiêu rồi. Cái phần này là phần quán tặng thêm miễn phí. Giờ thì Khoa sẽ tập trung ăn cho xong bữa tối. Xong mấy anh em sẽ về lại khách sạn. Cả ngày hôm nay á đi chơi xong rồi chờ đợi rất là nhiều, nhưng mà đổi lại là mình cũng được ăn rất là ngon và ngắm cảnh rất là đẹp. Ôi Khoai xin lỗi mọi người, tại Khoai hay có thói quen là vừa nhai vừa nói chuyện á, tại vì có nhiều người cũng không thích cái kiểu mà về anh nhai vừa nói chuyện của Khoai, mà tại vì khi mình ăn xong á là mình phải nói ra cái cảm nghĩ của mình liền chứ không nhai đúng hồi quên mất. Nếu có gì chưa hài lòng mọi người nhớ để bình luận phía dưới nha. Hẹn gặp lại mọi người ở tập sau. Bye bye. Ăn đi mọi người. Rồi mọi người ăn tiếp. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.